quickly realize number, cũng đến nay được cảm tình. Vì đức vào hội công nhớ kia chúng sanh, tình duyên nhiều vào lưng nhau đau não mòn. Như liêu sanh thoát dư đi vô đà đà, số chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and perfectly enlightened one. Homage to the Blessed Noble and perfect enlightened one. Nam mô Sa Đàn Thọ Sư Chế Đuôi Lệ Bà Đà Đi Sa Niệm Sang Phụ Tơ Chế. Nam mô Sa Đàn Thọ Sư Chế Đuôi Lệ Bà Đà Đi Sa Niệm Sang Phụ Tơ Chế. Nam mô Tát Đát Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đê Tam Niệm Tam Bồ Đà Tọa. Nam mô Tát Đát Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đê Tam Niệm Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu Shang Sen Sen Wei Miao Fa Hai Qian Wan Jian Nan Zhao Yu Wo Jin Tian Wen De Shou Qu Yan Jie Ru Lai Zhen Xue. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shinwa, Shami, all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, chư Phụ Sang Rẩn Shami, các vị sang chư sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, nhân thưa Tượng Thiên Hoa, nhân thưa sư cô, quý vị thiện sĩ tức A Di Đà Phật. Okay. I need to get my wristwatch there, on the windowsill, before I forget, right there. I'm recharging the battery. Right there, open the window. Yeah, thank you. I forget, then I won't have use it. Yeah, thank you. Okay, today is the 19th of February 2012. We gather in Rosemead, California to lecture on the Amitabha Sutra. We're on slide 518. Shariputra, what do you think? Why is it called Sutra in which all Buddhas are protective and mindful? Shariputra, if a good man or woman, hears this sutra and upholds it. And here's the names of all these Buddhas. This good man or good woman will also be the one of whom all Buddhas are protective and mindful, and will irreversibly attain to Anuttara Samya Bodhi. Therefore, Shariputra, all of you should believe and accept my words and those which all Buddhas speak. 舍利弗，于汝意云何？何故名为一切诸佛所护念经？舍利弗，若有善男子、善女人闻是经受持者，即闻诸佛名者，是诸善男子、善女人，皆为一切诸佛之所护念，皆得不对转于阿耨多罗三藐三菩提。是故舍利弗等，皆当信受我语及诸佛所说。Này xá lợi, Pháp ý của ông nghĩ sao? Tại sao gọi là kinh được tất cả chư Phật hộ niệm? Này xá lợi Pháp, nếu có kẻ thiện nam, người thiện nữ nào nghe kinh này mà thọ trì và nghe được danh hiệu của chư Phật, thì những thiện nam, thiện nữ ấy đều được tất cả chư Phật hộ niệm.
cho và đều được không thối chuyển nơi đạo vô thượng chánh đẳng chánh giác. Cho nên này xá lợi Phật, các ông nên tin nhận lời ta và lời chư Phật nói. We are nearing the end of the sutra. We just talked about how the Buddhas have this 6 directions symbolizing the 10 directions. All Buddhas in the Dharma realm praise of this inconceivable sutra. Mình nói cái phần mới bàn xong, phần chư Phật lục phương, tượng trưng cho chư Phật mười phương, tán thán cái kinh bất khả tư nghị này. And so he went through, he mentioned a few names of Buddhas that contain the myriad virtues to help us understand how to cultivate and become Buddhist. Rồi nói trong 6 phương thì đại khái nó nêu ra một vài số hồng nhân của chư Phật để cho chúng ta biết kết duyên với các ngài, cũng giống như để mà biết cái phương pháp mà các ngài đã dùng để thành Phật. Now he next explains the meaning of the names of the sutra. Bây giờ Đức Phật Thích Ca Mâu Ni tiếp tục giảng tiếp về cái tên của kinh này, tại sao có cái tên như vậy. The Buddhas are mindful of anyone, any good person who accepts and follows the sutra. Actually, all Buddhas in the 10 directions are mindful of protecting this particular person. Hi, Tex. Let's see, you brought some offerings as usual. Yeah. Don't have to do that, you know. If you're a good person, những quý vị sống lương thiện, and you uphold and accept the sutra and upholds the sutra, then all Buddhas are mindful and protective of you. Nếu chúng ta sống cuộc đời lương thiện, chúng ta thọ trì kinh này, thì chư Phật sẽ ý tưởng cho chúng ta, biết cho chúng ta và bảo vệ cho chúng ta. It's that simple. This is why we recite this particular sutra every day during our ceremonies. Okay, every other day at least. And we recite this sutra on the weekend, most weekends, so that we tie conditions with the Buddhas. Bởi vậy mỗi ngày khi làm lễ, làm mấy cái lễ bình thường, mỗi ngày ít mỗi cách một ngày chúng tôi tụng cái kinh này, hoặc là cuối tuần tụng cái kinh này để mà tạo cái duyên với chư Phật. Just think about it. If you behave decently and maintain the sutra, then the Buddhas will be protective of us and they will keep us in mind. Vì tưởng tượng như vậy, mình sống cuộc đời lương thiện thôi, mà mình trì thọ trì kinh này thôi, thì chư Phật sẽ bảo vệ chúng ta. Okay. And also, they will invisibly help us progress irreversibly towards Buddhahood. Hơn nữa, chư Phật sẽ âm thầm giúp đỡ chúng ta tiến về Phật quả. This is why. This is another reason why this sutra is also recited when people die, because we help create these types of blessings for the deceased. Còn một cái lý do nữa là tại sao khi mà người ta qua đời, những người qua đời đó, thì thường đem kinh đến tụng cho họ nghe, tại vì cũng tạo cái nhân duyên này cho những cái người quá khổ. Okay. The Long Life Sutra, Infinite Life Sutra says, if you have not already cultivated blessings and wisdom in the past, then you cannot possibly hear of this proper Dharma. Kinh Vô Lượng Thọ nói rằng nếu đã không từng trồng phước
đức và trí huệ trong quá khứ thì không thể nào nghe được cái pháp tịnh độ này. In particular, there are many of us who have already venerated and served all the scum ones. That is why we have obtained the cause and conditions here. This particular this principle. Hơn nữa, rất là nhiều chúng ta, quý vị đừng từ quá thường đấy, đã từng sùng kính và cúng dường cho cho tất cả các Như Lai. Thành bởi vậy chúng ta là tròn có cái nhân duyên, thì nghe được cái giáo lý của cái pháp môn tịnh độ này. Okay. In other words, for us to be able to be exposed to this particular sutra and these Pure Land Dhamma doors, we are tremendously blessed. Nói cách khác, chúng ta nghe được cái kinh cái kinh này và nghe được cái pháp môn tịnh độ này, chúng ta thật có nhiều phước đức, có nhiều không thể tưởng được. This is because we have planted in the past causes to hear the sutra. Tại vì đã từng trồng cái nhân ở trong này. What causes did we plant? What conditions we plant in the past? We venerated and served many deskam. Vì trong quá khứ chúng ta đã từng sùng kính và phục vụ cho vô lượng đấng Như Lai. Yes. Well, if we venerated and served many thus come ones in the past, how could we possibly be here as ordinary people now? Hỏi là nếu như tôi đã từng, nếu chúng tôi đã từng là cúng dường sùng kính vô lượng Như Lai, là tại sao ngày hôm nay mình còn là người ở đây? Why not? It didn't do much good to venerate and serve them. It seems like you were in the retinue of the Buddha, if it was alive, that you would make some kind of progress. You wouldn't just be born as an ordinary person. Nếu như mình đã từng phục vụ cho sùng kính chư Phật rồi thì mình ít nhất mình phải có tiến bộ. Tại sao bây giờ tôi bị thụt lùi vậy? You know, we say you regress. Is that it? Being a singer or a celebrity is a regression? Aggression, probably regression, yeah. Nếu cái kiếp này mà tôi làm ca sởi, mà tôi làm nhân vật nổi tiếng, tôi coi cái đó là gọi là bị thụt lùi rồi. Tôi đã từng phục vụ cho Phật rồi. You have such a low opinion of yourself, don't you? Just because you serve the president doesn't mean that you're going to be there all the time. You may have to go and become a mayor in a small village. In your progression. You buy that? Yeah. You stuck on the status quo on progress. The idea here is to progress as causes and conditions allow us to progress. Okay. Ông này ông hơi kẹp ở cái ý niệm ông nghĩ rằng là khi mà mình phục vụ cho Phật rồi thì mình là trình độ cao lắm. Như tôi trả lời ngược, tôi nói là quý vị phục vụ cho tổng thống đó có nghĩa là khi nào quý vị cũng ở bên cạnh tổng thống được đâu. Thì cái nhân duyên nó xảy ra để quý vị phải đi ra làm một cái chủ làng, cái chủ làng thôi. Cái nhân duyên nó chỉ cho phép chúng ta như vậy thôi, không thể làm hơn được. Cái không nên chấp trước vào cái hoàn cảnh nào cả. Cultivation, by the way, is to make the best of all the cause and conditions as they mature. Cái tu hành là chúng ta phải tùy cái duyên
we try our best to cultivate. Tự nhiên nó tới thì tu như vậy. You don't ask, you don't make demands. Đừng có đòi hỏi. You make demands, then it's the wrong path. Những cái gì mà đòi hỏi làm này làm nọ, đòi những điều kiện, những cái gì là đi trật đường rồi. Okay? Cultivation is about you making do. You make the best of the circumstances. Cái tu hành đó, là mình phải cố gắng hết sức của mình thôi. Vì duyên nó tới bao nhiêu, mình tu bao nhiêu thôi. Mình phải làm rồi. Part of cultivation, by the way, is to we need to probably get something better to maybe a longer lock. People are long. Yeah. It's okay. They don't. Or maybe get another plate, double plate, stop plate, so we'll catch. Anyway, cultivation is about accord with conditions. Cái tu theo duyên, tùy duyên mà tu, đừng có đòi. Does it make sense? Mm-hmm. In fact, because you have venerated and served all the wisdom ones, vì chúng ta đã từng sùng kính và phục vụ cho các Như Lai, that's why it makes sense for us to go become a mayor or a small village to tell more people they should be doing that. Cũng vì chúng ta từng làm như vậy rồi làm chúng ta cần nên lợi dụng cái duyên và tới làm một cái chủ làng nhỏ để mình dạy tất cả những làng người dân làng nên làm như vậy luôn, nên sùng kính, nên cúng dường cho tất cả những làng. Okay. All right. Any other questions or comments? I got kinh thắc mắc gì khác không? 523. The Amitabha Sutra has a verse that says that I'd rather endure the hell sufferings in order to hear the Buddha's name. Do not vow to be born into the heavens and not hear the Buddha's name. Cái nói gì nói rằng chẳng thà mà tôi chịu nhận cái khổ, cái cực khổ của cái địa ngục mà để nghe tới cái hồng danh của Phật. Đừng có nguyện rằng là được sinh vào cõi trời mà không thể nghe được cái tên của Phật. To be able to hear this sutra, to uphold it, these kinds of people are the ones with superior roots, with great causes and conditions, and all will obtain Buddha's protection. Nghe được cái kinh này mà trì cái kinh này thì những cái người đó là họ có thường căn và đã có nhiều cái nhân duyên với kinh với cái pháp này và sẽ được cái sự hộ niệm của tất cả chư Phật. Any questions or comments? Ai kinh thắc mắc gì không? Okay, 524. Moving on. Tầm 524. The Buddha has 3 virtues. Đức Phật đó, có 3 cái đức. First of all is prajna virtue. Thứ nhất là bát nhã, đức bát nhã. In here, this wisdom virtue, wisdom and virtue, they reach the ultimate. Cái bát nhã đức là cái trí huệ và cái đức nó đã đạt tới cái tột đỉnh rồi. Nên hay, cái này nhất rồi. Number 2, liberation virtue. Cái nhì là giải thoát, đức giải thoát. It's about to be able to sever the virtue of severing at its ultimate. Cái giải thoát có nghĩa là mình có thể đoạn được tới cái cực điểm. Đoạn cái gì? What are we severing?
You might ask, right on the tip of your tongue, isn't it? What are you severing? Đoạn cái gì? Đoạn cái khổ. You sever. Sever yourself from all afflictions. All afflictions. You sever yourself from all attachments. Đoạn cái khổ, đoạn tất cả những cái chấp trước. Okay. Meaning that how do you sever all, how you liberate yourself? Nó ngược lại, làm sao mà giải thoát bây giờ? You liberate yourself by severing. Mình giải thoát bằng cái đoạn, bằng chặt. It's just like that balloon. In order for it to lift into the sky, you have to sever the anchors. Giống như cái thuyền không khí đó, dùng không khí. Trước khi nó bay lên, mình phải chặt cái dây, nó giữ lại, nó cột nó lại trên mặt đất. Okay? So, liberation is to ascend, is in this form of ascension. And therefore, we need to sever from ourselves from the ties that bind us back. Thành ra, cái giải thoát là mình thoát ly ra, mình lên cao, nâng lên, muốn nâng lên, mình phải chặt những cái nó ràng buộc chúng ta. Okay? So how do you sever? Làm sao mà chặt bây giờ? In order for you to sever, you must be able to recognize that which binds you. Muốn chặt phải nhận ra diện ra được cái gì mà đang cột chúng ta. How do you recognize what binds you? Làm sao nhận ra cái gì cột chúng ta? Yeah? Yeah. 怎么认识什么是在goal? Yes. Well, it's everything you like, everything you think you need, everything you don't like. Tất cả những thích, tất cả những mình không thích. Yes. Everything. Just about everything. Just about everything. Yeah. Seems to be a lot of work. Như tất cả mọi chuyện. That's scary, isn't it? Yeah. It's depressing. So what's the point in living? Nếu mình tất cả nó ràng buộc lại thì mình sống làm cái gì? Why bother living? What's the point in living? Huh? 他说是一切都是在绑住我们。OK， 所以我们需要断，什么都要断。我的问题就是为什么要断？那么为什么要生活下来呢？生活没有什么意思。Spiritual retribution. Why is it? You know, it sounds depressing to me. Why do you want to get rid of everything? What's the point in living? What's the point in living? Sống mà tại sao mình phải chặt hết tất cả làm cái gì? 老师，这个断是不是断那些执着，而且呢，影响我们的那些坏的东西。对，断那些烦恼。对。执着分别。问题就是什么是烦恼，什么是执着？他说是什么都是执着，什么都是烦恼。所以什么都是要断。我的问题就是，如果是你要断，什么都要断的，那么为什么要还是要活下来呢？听得懂吗？还是要活下来。为什么？因为日子还是要这样过。还是不过不行呀。那么如果断了比较那个好像执着啊，那分别那个烦恼少的时候呢，我们呢会比较自在，过得快活一点。那么我们也可以培养我们的那个德性。
因为那些是反面的东西，我们要去找正面的东西，找一个好的。She's getting close. She says, of course you have to keep on trying, and she says that she wants to find the truth. Very good, very good, very good. You sever the false. You sever the unwanted. Mình chặt cái giả, mình chặt cái mình muốn, thì nó còn lại cái thật là cái mình muốn. What's left? This is the secret of life. Cái là cái bí mật của cuộc đời. Ai cũng không dám chặt cái giả, ai cũng không dám chặt cái khổ, thành ra bị khổ và bị mê muội. Dễ sợ không? Tiếng là tụng mà. 你说的很对。一般的人，他们不敢断那些虚假的东西，那些烦恼。如果是你可以断烦恼，你可以断所有的虚假的东西，那么就你就有修持的。I don't know how to say it in Chinese. Chỉ còn cái thật thôi, chỉ còn cái tốt thôi. Mình đoạn cái giả, mình đoạn cái hư, thì chỉ còn cái thật và còn cái sướng. Cái đó là bí mật của cuộc đời. Nói cho bạn. You see, it's very important. The fact of the matter is that we are confused. That's why we hang on to the false. We hang on to what we can believe to be. We hang on to suffering, thinking is good for us. If we are able to spot, recognize suffering, what it really is, suffering. We are able to spot, recognize what is false, what it really is false. If you sever the false, you sever the suffering. All you left is the truth and the happiness. Don't be afraid. Don't shout. Okay? 不要害怕，要断，继续断烦恼，继续断苦恼。Keep on severing. Don't stop. Don't worry. Okay? You spot whatever you think is whatever is false, whatever is suffering. When you understand it's suffering, cut it off. Don't hang on to it. That's all there is to it. Does it make sense? And this is the Buddha's wisdom. Cái này là trí huệ của Phật. Cho nên是佛的智慧。对。You cannot be up for your wisdom unless you commit yourself to severing. Mình không thể nào phát cái huệ nếu như mình không chịu đoạn. If you refuse to sever love for your children, nếu mình không dám đoạn tình thương với con gái mình, you won't have for your wisdom. Cái cách nào mở cái thể được? Mình sẵn sàng đoạn. You have to be prepared to sever that attachment before you can have true wisdom. Có người bắt đầu suy nghĩ. Like some people are thinking now, I need to sever love for my children. Absolutely, yes. If you prepare to sever it, that's when you unfold true wisdom. That's when you understand how to truly love them. Tại vì khi quý vị đã biết và nhất quyết đoạn cái tình thương của mình, cái cháu của mình, thì lúc đó mình mới mở được cái chiều hệ để biết cách thương nó, thiệt sự thương. Dễ sợ không? Think about it. You have to be prepared to let go of that love before you know how to love. Yes, Vicky. Are you
I don't know if this is on. It should be a red light. If not, you need new battery. Oh well. I thought it was on, but okay. Oh, that other one. Anyhow, we're such a big group. You need to turn it on over here too. Yeah, it looks like it's on there. Yeah, you need the receiver. Thomas, can you check the microphone, please? The thing that you had mentioned before in one of your lectures is that you have to be able to drop it. You have to be able to drop it. Yes. So is that the same thing as severing? Yes. Severing is just dropping. Well, I feel better now. You prepare to let go. Yes. Well, I feel better now. I mean, I think of it as dropping as opposed to severing. Yes. It's the same concept. Dropping is sometimes construed as it's under your control. Severing is construed as maybe it's not under your control. It's binding you. So it's someone else binding you. And you need to take a knife and chop off that bond. Even though they are initiating the attachment, you still need to sever that yourself. That's called severing. Okay? It's the different directions. Dropping is your control. Severing is someone else's control. Nha. Okay. 舍是由你的决定，你可以舍动性。Okay. 断是由别人的决定。听得懂吗？舍是自己舍，断是别人决定的。对。It's very different. Okay. You cannot, you have to be careful here. You drop because you know it's up to you. It's easier. The severing is much harder because now you have to take into account other people's situations. You have people's feelings. It's much harder to sever. 那老师，如果我们暂时还断不了，那怎么办？还断不了。那如果说一点一点慢慢的断，可以吗？ Yeah, that's right. 一点。That's all we can do. One lifetime at a time. One bit at each lifetime. That's how long, as tough it is. For example, the love you have between husbands and wives, it takes many lifetimes to undo. Trust me. The love between you and your children, it takes many lifetimes to undo. It's very, very difficult. Quý vị biết không? Cái tình thương giữa vợ với chồng, tình thương với cái cha mẹ với con cái, thì nhiều đời kiếp gỡ nó xong. Không có dễ gỡ, không một lần nó xong. I will tell you, it's not going to get resolved in one lifetime. Can you remember in the story in the Amitabha Sutra where Matangi's daughter and Ananda has been husbands and wives for 500 lifetimes? 500 lifetimes. So the moment she caught sight of him, she was madly in love with him again. He said, I cannot live without him. How strong the habit energy is. Quý vị biết không? Cái Ma Tăng già, con gái Ma Tăng già đó, đã từng làm vợ chồng với ngài Ananda là 500 kiếp rồi. 500 kiếp. Còn khi mà cái cô đó, cô thấy ngài Ananda đi bộ ngoài đường thôi, mới nhìn một cái là mê tít thọ lọt, nổi điên, nói với mẹ ơi, con mà không cưới ông đầu trọc này là con sống. Dễ sợ.
Can you imagine? She told her mother, she said, if I don't marry this bull-headed guy, I will kill myself. Nó khó như vậy. Bác Hương bác sợ, bởi vì bác đang săn mặt. Now Jin Chang says, oh boy, that's not good for me. Đừng có tưởng cái chuyện vợ chồng con cái nó khó giải quyết vậy sao? I tell you, your family relationships are very difficult to sever. Very, very difficult. Khó không thể tưởng. You go, you come back lifetime after lifetime to reinforce those bonds. Mình cứ gặp nhau hoài, cứ gặp vợ hoài, gặp con hoài để mà nuôi dưỡng cái dây liên hệ đó. Dễ sợ như vậy. And we feel it's the right and proper thing to do. Mình tin chuyện đó nên làm. Agree or disagree? I don't know. Raise your hand. This is how we all think. Đúng không? See? That's why it's called severing. Bởi vì nó gọi là đoạn. Okay? It's not easy. Yeah. So, one lifetime a little bit each time. Mỗi lần một kiếp làm bớt một tí. That's all we can do. Okay? It's severing because even though you think you want to sever, but your daughter refuses to sever, what are you going to do? Bây giờ mình muốn đoạn, còn con nó mình không chịu đoạn, mình làm gì bây giờ?夫妻还好一点， Yeah. 子孙呢，因为是血肉的相连的，这很难懂，好像割肉还没有这么痛。Especially when they're 6 years old, right? Tức là nó mới 6 tuổi rồi sao mà cắt nó bây giờ? Think about it. Có gì nghĩ chứ không? You can think about it. They're 6 years old. How can you sever it? You have to wait at least a bit older. Phải đợi cho nó lớn tuổi lên một tí, right? What kind of person would do that? What kind of person? I agree. You can't. You can't. And if you wait for that kid to grow from 6 years old until they get to be 18 years old, okay, let's say 15-year-old, 30, okay. All the time you're still together, you're reinforcing that bond. Right. It even makes it harder and harder and harder as time grows. Càng ngày càng lâu thì không đoạn, càng ngày nó càng cứng thêm. It's just like a root. It keeps on growing bigger. What to do? This is why the severing part is very, very difficult. It's not easy. Not easy at all. Even the Buddha, when he was alive, he had to sever his love for his father, for his mother, for his wife, and his to-be-born child. Remember, his wife is very dangerous. He says, before you go, honey, make me pregnant. Give me a child. That woman is so dangerous. Think about that. Cái gì nghĩ lại chứ coi. Phật á, là phải bỏ cha bỏ mẹ, bỏ tình thương cha bỏ người vàng, okay. Đều phải bỏ vợ luôn nữa. Rồi trước khi mà đi á, vợ nói là anh cho em đứa con đi. Bà cái ghê dễ sợ.你听得懂吗？老师有种人啊，他丢弃父母亲还可以啊，对，那么父母亲丢弃孩子就不行啊。对，人家说，我同意。爱惜下去的时候是顺势的，那么从上面下面呢吸上来呢，它是逆势的，好像毛啊，那个什么猫或者狗的毛，我们这样弄的时候，它就顺势滑这样下来哈。那你从上面这样下面这样弄上去的时候，它是逆的，所以人家说，孩子丢弃父母亲就容易，父母亲丢弃孩子那不行就是不行。She said,
for the sons to renounce the father and the mother parents is easy because it's like going uphill. Whereas when you go for the father and mother to renounce as the son, it's much difficult because it's not easy for parents to let go. I found the opposite to be true, but I'm not going to tell her anything. Cha mẹ giết con thì dễ dàng, con giết cho mẹ cũng được nữa. phải để nó hành hạ. How can you make a comment when you have no children? You have no children, you don't know anything about it. You don't know how hard. What do you know about my not having children? I might have a lot of more children than you think. Okay, how many do you have? I have more than one. Oh, do you? Yeah. And he's speaking to me right now. He's even worse than children. Because at least children, they listen to you. You know, a teacher, I told you the story this morning. Ông này ông chia sẻ tôi hỏi là cho ông biết thầy biết gì mà thầy dám nói về con cái. Ông nói thầy có bao nhiêu con? Tôi hỏi ngược lại sao ông biết tôi cũng có con. Ông hỏi vậy thầy có bao nhiêu con? Tôi nói có một, tôi có hơn một người. Ông hỏi vậy chứ vậy hết, không tin cái tức. Tôi nói tôi có hơn một người đang nói với tôi bây giờ đó. Ông nói phần hổn của tôi vậy, tôi 60 tuổi xong mà tôi con nó cũng được. Tôi mới nói là người thầy có học trò như là con, giống hồi sáng mà kể câu chuyện là cái vị Phật đó, tiền thân của Phật đó, coi vị Phật tử như con của mình, thì thầy bao giờ coi học trò như con không khác, thì thầy hỏi bao giờ cũng biết. See, I told you the story of the Buddha in a prior lifetime who was a counselor to a prince. He taught him, treated him as his own son. Good teachers are like that. The teachers are the ones that care for the welfare of his pupils. Cái người thầy bởi vì cũng lo cho cái sự cho học trò của mình. Okay, there's different kind of relationship. By the parents, some parents, they take care of their children until they're done, and they become mature, they let go. Okay? They have their own life. The teacher is responsible for the pupil's success through us. So it depends on how you look at it. Okay? If you look at a spiritual teacher, like the Bodhisattvas and the Buddhas, like my teacher, Venerable Shenhua, have you heard of how he vows that everyone will become a Buddha before he becomes a Buddha? Everyone is students. Everyone is students. To me, that's even a much bigger relationship than between parents and children, don't you? The parent and children have only one lifetime. Master Shenhua is lifetime after life. He's going to care for his disciples. Okay? So I bet you he knows a lot about parenting, a lot more than most of us parents. You buy that? No. I don't buy it. Nothing's the same as having children. Nothing is. It's a different thing. You know, it's something else, and you talk about that. Yes. But it's not the same thing. It's not the same thing. That's true. However, and also the other aspect where there's a similarity. There isn't a thing he doesn't know. Sorry? There isn't a thing about parenting he doesn't know. Because he was a parent himself in a prior life. So they have all these accrued knowledge already. Okay. Okay. So you cannot look at only at marks. You have children, you don't know anything about children. Yes, they know about children. They don't need to have children to have to understand about children and how to be parents. Yeah. And in fact, when you think about it, many of these people know more about parenting than any of these teachers. They have the kind of wisdom
wisdom that enables them to understand how to be parents, or the difficulties of being parents. A lot more than this. Are you saying that he accesses knowledge from prior lives? Yes. There's no need to become. At that level, I can accept it. But for people that can't access the knowledge from prior life, I don't accept it. No, I don't. Can't. It's not possible. Because it changes everybody. Having children makes you different. Yes, I agree with that. I agree. It tends to change you. Unless you're just trash. No, some people don't change. Those people are trash. No offense that. Okay, moving on. Number 3, Dharma body virtue. Nói mình tiếp tục theo cái đức thứ 3 của Phật là pháp thân đức. Where this is where the mind nature reaches the ultimate. Cái này là cái tâm tính đạt được cái tội này. Okay, this is supreme purity, supreme goodness. Cái tâm tính đạt được tột đỉnh có nghĩa là tâm tính cực thì cực thanh tịnh. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. 525, tấm 525. Speaking of non-regression is a question. If you recite the Buddha's name with a scattered mind, how can you obtain 3 non-regressions? Cái câu hỏi nói về cái bất thối thì nếu như mà niệm Phật với cái tâm mình tán loạn thì làm sao mà đắc được cái tam bất thối? The answer is there is it carries both narrow and broader meaning. In the sutra called Investigating Good and Evil Karmic Retributions, it says that if you recite the Buddha says, if you recite my name with scattered and defiled mind, that is not considered to even hear my name. Trong kinh Chiêm Sát Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh nói rằng nếu như mà tụng cái hồng danh của tôi, niệm hồng danh của tôi với một cái tâm tán loạn và không thanh tịnh thì không được gọi là nghe được cái hồng danh của tôi. By definition, a scattered and defiled mind refers to the mind that filled with the 88 view delusions and 81 grades of thought delusions. Nói một cách chính xác thì cái tâm tán loạn đó là một cái tâm nó vẫn bị còn có 88 loại như loại kiến hoặc và 81 loại tư hoặc. So therefore, with the mouth may recite, but one cannot obtain literary wisdom. Thành mặc dầu cái miệng có thể niệm Phật, nhưng đều cái tâm là không có thể khai được cái văn huệ. And this is because samadhi power is inadequate and wisdom nature cannot manifest. Vì cái định lực nó thiếu, thành ra cái huệ tính nó không thể hiển hiện ra. And therefore one cannot bring forth the mind of faith and understanding. Vì vậy cái tâm không có thể phát được cái tâm, cái sinh cái lòng tin và cái lòng và mở được cái huệ. However, even so, you can obtain worldly good retribution. Mặc dù như vậy, dầu có cái tâm tán loạn như vậy khi niệm Phật, nhưng vẫn được cái phước đức của cái thế gian này. However, you cannot obtain world transcending non-regression. Nhưng đều không thể nào đắc được cái tam bất thối. Okay. Furthermore, 526 on slide 526. If you obtain the Buddhist station samadhi, then the wisdom unfolds, meaning the view and thought delusion is destroyed, thus transforming the defiled mind into the pure mind. And
nếu như cái vị niệm Phật được vào nhập cái niệm Phật tam muội thì cái chiêu hệ nó sẽ mở ra, và có nghĩa là cái kiến tư vật nó bị đoạn, và có thể biến cái tâm bất tịnh thành cái tâm thanh tịnh. You can enter a similar position called similar non-production patience, similar primary principles, and obtaining primary principle of complete giving, entering principles benefit, including here names of Buddha of 10 directions. Thì lúc đó có nhiều cái lời chẳng như là được vào cái tương tư vị, một cái loại thành tựu mà không phải là họ, hoặc là đắc được cái tương tự vô sanh pháp nhận, hiểu được cái tương tự đệ nhất nghĩa, và đắc được cái tương tự, đắc được cái đệ nhất nghĩa si tại để đắc được cái tiếng Việt là gì hả? I'm trying to find a Vietnamese word for this here. Excuse me, let me look up this thing here. Okay, it bothers me. Si thản, tất, and tất đạt. Và đắc được cái đệ nhất nghĩa tất đạt, và nhập vào cái lý lợi, và nghe được cái hồng danh của tất cả Phật của mười phương. Nói cách khác, nói chung là có đắc được một cái trình độ nó khá cao, rất là đặc biệt. In summary, all these names here are my way to introducing you to the concept and this degree of attainment, which is not bad. Very good. Good level of attainment if you practice. Okay. It's not enlightenment, but it is a pretty high level of attainment. There's quite a bit of wisdom that's being unfolded. Okay? All right. 527. In order to attain non-regression, it's imperative to recite until you reach that Buddha station samadhi called one mind and confused. Nếu quý vị muốn đắc được bất hối thì quý vị phải nhất quyết mà niệm Phật cho tới nhất tâm bất loạn, niệm Phật tam muội. And get rid of the view and thought delusions before all Buddhas become mindful and protective of us. Thành để phải bỏ tất cả những cái tư hoặc và kiến hoặc, thì lúc đó chư Phật mới có thể hộ niệm và cho chúng ta. Okay. And that is a narrow meaning. Cái đó là về cái phương diện hẹp. At the broader level, whether you obtain or not obtain the Buddha station samadhi, the Buddha's name has inconceivable power and can plant superior seeds to be reborn to the Pure Land in the future. Về phương diện rộng, nói một rộng ra thì mặc dầu mình có niệm đắc được cái niệm Phật tam muội là không nữa, thì cái hồng danh của Phật có cái lực nó bất khả tư nghị, và có thể trồng những cái thượng căn để chúng ta có thể đắc được vãng sanh trong tương lai. Okay. This is what it's saying. If you recite the Buddha's name, you
will obtain rebirth to the Pure Land. Nói cách khác, quý vị nói rộng ra, quý vị mà nếu niệm Phật là chắc chắn trong tương lai sẽ đắc được vãng sanh. This is why the Pure Land school has such many adherents, because they believe in this fact. Bởi vì cái pháp môn tịnh độ rất là nhiều người tu vì vậy, họ tin, họ tu pháp môn để họ đắc được vãng sanh, chắc chắn sẽ đắc được vãng sanh. You will obtain rebirth. So that's and if you obtain rebirth to the Pure Land, then you naturally will obtain non-regression at that time. Thì nếu như đắc được vãng sanh, lúc đó sẽ đắc được bất thối. In addition, the Buddhas are very compassionate and kind. They don't discriminate at all, and to just recite and obtain the help. Their names have inconceivable power. Hơn nữa, Đức Phật, các chư Phật rất là có tâm, chư Phật rất là đại bi, rất từ bi. Họ không phân biệt gì hết, chỉ cần niệm Phật và có thể đạt được cái sự giúp đỡ của họ. Tại vì cái hồng nhân của họ có cái công lực nó bất khả tư nghị. Questions or comments? Okay, 528, trong 528. In the Infinite Life Sutra, trong cái kinh Vô Lượng Thọ, gọi là Đại Bổn Di Đà Kinh, Shakyamuni Buddha said to Maitreya Bodhisattva, says, I uphold the sutra an extra 100 years after all other sutras disappear. Đức Phật nói với Ngài Di Lặc Bồ Tát rằng, ta Như Lai sẽ ủng hộ thọ trì cái kinh này hơn 100 năm sau khi tất cả những cái kinh nó biến mất rồi. You have to realize Shakyamuni Buddha keep the sutra around for 100 years on purpose. Sau khi tất cả những cái kinh, after all other sutras disappear, he purposely maintained the sutra for another 100 years. Sau khi tất cả những cái kinh khác đã tiêu hết rồi, đã biến mất rồi, thì Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mới cố ý duy trì kinh này để nó còn tồn tại thêm 100 năm nữa. This is out of Buddha's kindness and compassion. Đó là tại tinh tâm Phật rất là từ bi. And that is a proof that he and all the Buddhas are mindful and protective of this sutra. Đó chứng minh rằng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và các chư Phật đang hộ niệm kinh này. Alright? And the Buddhas are mindful of good men and women who uphold the sutra because they plant the proper causes for rebirth of the Western Bliss Pure Land. Cái lý do mà chư Phật hộ niệm tất cả những cái thiền nam, thiền tín nữ, thiền nam tử, thiền tín nữ là tại vì mà họ mà đang duy trì cái kinh này, tại vì họ đang trồng những cái chánh nhân để được vãng sinh vào cõi Tây Phương Cực Lạc. Bởi vậy cái kinh Phật Thuyết A Di Đà là một trong những kinh rất là quan trọng mà những người Phật tử nên học được lòng. Therefore, it is this particular Amitabha Sutra, the small Amitabha Sutra, is one of very important sutras in Buddhism, and we highly recommend that people should memorize this and maintain this system. Okay? Okay, any questions or comments? 老师，这本那个大本阿弥陀经的时候，跟我们平时所看的那五本净土经，包括在里面吗？对。大本就是无量寿经。哦，无量寿经。对。She asked the great Lord Sutra, what is it? I said, is it one of the 5 great Pure Land Sutras? I said yes. The Lord Sutra is basically the short name, a nickname for the Infinite Life Sutra. Okay? Of all the Pure Land Sutras, I highly recommend
that people memorize this small Amitabha Sutra. Tất cả những cái kinh này thì tôi trong những cái kinh tịnh độ tôi khuyên quý vị nên học một lòng cái tiểu kinh. Okay. For all the reasons, because the Buddha is a mindful protector of us. Đức Phật sẽ hộ niệm với chúng ta. Okay. 529. Tấm 529. The Buddhas are mindful of the three kinds of living beings. Đức Phật ý niệm cho ba cái loại chúng sanh. They're mindful of the deviant samadhi, the people who have no samadhi, and the people who have the proper samadhi. Đức Phật sẵn sàng hộ niệm cho ý niệm cho những cái chúng sanh mà có tà định hoặc là bất định hoặc là chánh định. Đức Phật không có phân biệt, so they don't discriminate. Okay? There are three kinds of Buddha natures. Có ba cái loại Phật tính. Okay. The conditioned cause, understanding cause, and proper cause. Có cái duyên nhân, có cái liễu nhân và cái chánh nhân. The conditioned cause refers to the fact that you hear the Buddha's name. Cái duyên nhân á, có nghĩa là quý vị nghe được hồng danh của Phật, and it enters your eighth consciousness store. Và vì nghe cái danh của Phật, thành nó được trụ vào cái an lạc giải thức của quý vị. And it plants down the seeds plants down Buddha seeds, và trồng cái chủng tử Phật. And therefore, this life or in the future, definitely you see the Buddha and will obtain help. Okay. Và nhờ cái chủng tử đó thành cái kiếp này hoặc là kiếp sau đó, quý vị sẽ chắc chắn gặp được Phật và được giúp đỡ. Because the Dharma Flowers Sutra says, tại vì kinh Pháp Hoa nói rằng, if there is in the Lotus Sutra, it says that if a person has of a scattered mind, nói rằng một người mà tâm nó tán loạn, and who enters the stupa or the temple, và vào cái tháp tự, and they recite one name of the Buddha, và niệm Phật, they all will accomplish the Buddha way. Tất cả đều đắc được Phật đạo. And this is about the conditioned cause for the Buddha nature. Đây là cái duyên nhân của Phật tính. Trồng cái nhân, trồng cái duyên để nó thành Phật. So these are you planting the conditions and causes to accomplish Buddha. Okay. And number two, understanding cause, cái liễu nhân. In there, the Buddha says, Shariputra, if there is a good man or good woman who hear this Amitabha Sutra, who accepts it and maintains it and reads it and recites it, or explains its meaning or practices it, and when the mind, when he becomes single-minded, then the pure land will manifest.
And then he understands that only the mind is the Pure Land. And this belongs to understanding the cause. Okay. Thì kinh mới nói là xá lợi Phất, nếu có thiền nam thượng thiền những nào nghe được kinh A Di Đà này và thọ trì đọc tụng giải nghĩa hoặc là tu hành nhất tâm tương ưng đắc được cái nhất tâm, thì lúc đó cái tình độ nó sẽ hiển hiện ra, và lúc đó sẽ hiểu rằng là cái tình độ chỉ là cái tâm thôi. Okay. Cái này thuộc về loài liễu nhân. So this belongs to the fact that they understand that the Pure Land is not separate from the mind. Hiểu rằng là tâm không khác ngoài cái tình. This is why the Lotus Sutra says, với kinh Pháp Hoa nói rằng, if there's those who have heard of the Dharma, there is no one that will not accomplish Buddhahood. And Pháp Hoa kinh Pháp Hoa mới nói rằng, nếu có bất cứ ai mà nghe được cái pháp rồi thì không ai sẽ không thành Phật. Okay? So you understand that the cause for accomplishing Buddhahood is right there. It's in the mind. Cái tâm mà là cái tâm là cái nhân để mà trồng ra thành cái Phật quả. Number 3, your proper cause. Cái thứ ba là chánh nhân. It refers to in the Earth Store Sutra. The Buddha informs Earth Store Bodhisattva. He says, if there is good man, good woman within the Buddha Dharma, plants down even the smallest good root, whether it's a hair or a dust mote or a drop or a grain of sand, size of a grain of sand, then you should use your Dharma power to protect and support this person and enable them to gradually cultivate the unsurpassed and not let them lose it. Thì Phật ngay trong kinh Địa Tạng, Phật nói với ngài Địa Tạng Bồ Tát nói là nếu có một cái thiện nam tử thiện nữ nhân nào, nếu trong Phật pháp trồng một cái thiện căn rất nhỏ, dầu chỉ nhỏ bằng một cái sợi lông, một cái bụi trần, một cái hạt cát hoặc là một cái giọt nước đi nữa, thì ông cũng nên, thì Địa Tạng Bồ Tát cũng nên dùng tất cả cái đạo lực của ông để mà ủng hộ cái người này, để từ từ tu hành cái đạo vô thường và không để họ mất cái đạo vô thường. So in other words, if you plant the smallest goodness within the Buddha Dharma, then you obtain the help from Earth Store Bodhisattva. Nói cách khác, nếu quý vị trồng được một tí xíu cái thừa căn về trong Phật pháp thì sẽ có được ngài Địa Tạng Bồ Tát ủng hộ. Yeah. What if somebody plants it for you, or you plant it for somebody else, make offerings on someone else's behalf? Chẳng hạn như nếu mình trồng cái thiện căn thay người khác trồng thiện căn thì sao? I don't think it counts. Tôi nghĩ nó không tính đâu. Doesn't count. Doesn't count. No. What do you think? Tôi nghĩ sao? Nếu mình giúp người khác trồng thiện căn thì có được không? 究竟问题是，如果是你替别人种下来一点点的善根，那算不算？就是讲第几条啊？对，那算不算？你替别人种下来种子，善种子，那算不算？替别人种下的善种子。对。我想
应该也算。Câu hỏi là nếu như người Hoa nghĩ là nếu như giúp người ta trồng chữ tử tính là không tính, mà nói nghĩ tính. Ok, Venerable Xiển Khai, what do you think? Cô Hiền Khai nghĩ sao? Cái này cái đó mình thọ hướng với lại mình trồng cái chủng tử của mình hai cái đó khác nhau. So the question is, can you dedicate and transfer the virtue, or you plant the seed for someone else? Is there any difference? I feel there should be different. Tôi nghĩ là nó khác cái xong khác. Người ta không làm tại sao nó hưởng làm gì? If they don't work for it, why should they get the benefit? Vicky, you think? They don't believe, they don't work. Why should they get the benefit? You tell me. That's impossible. Tôi nghĩ là nếu người ta không tin, người ta không chịu làm việc, người ta không chịu niệm Phật, tại sao ta hưởng làm cái gì? Vô lý không? Yeah. I think they need the blessings. If someone doesn't appear to want it, need it, could care less about it, they really need the blessings. That's true. That's so true. So, I think those are the one who needs more than we do. Let's face it. Okay. Okay. Bà nói đó, bà nói câu tài, bà nói là nếu cái người không tin, người ta không thèm tin, người ta không thèm tu, người ta không thèm làm chuyện tốt, thì cái người đó thì ra cần mấy cái phước đó hơn mình. They're the one who need it more than we do. Yeah. Well, if you give somebody $100, they get to spend it. So you plant blessings for them. It seems like they should get the blessing. Yeah, actually, when you give them the blessings, they have the money and you have the blessings as well. Khi mình cho người ta, Phật pháp nó hay nữa. Mình cho người ta được cái hưởng phước, mình còn được hưởng phước là làm chuyện tốt. You get the $100 and you get the blessings for having given $100. That's what the transference is so important. Mình cho người ta 100 đồng, tôi được 100 đồng, còn mình còn được hưởng cái phước để cho người ta tạo cái phước 100 đồng. Okay. Thành ra cái pháp hồi hướng rất là quan trọng. This is the transference dharma, by the way. Giving it to someone else is simply transferring their virtue. Mình cho người ta là hồi hướng công đức. Okay. And that is why at the end of every session, of cultivation session, we give it away. Bởi vì mỗi lần chúng ta tu xong, chúng ta hồi hướng công đức cho tất cả chúng sinh. Okay? Yes, so the answer is yes, absolutely. Okay. And the rationale again is not the unspoken rationale is that they need it more than we do. Chứ thật là lý do mình phải hồi hướng công đức là tại vì họ cần nó hơn. They need it more than we do. Okay? That's why we have to give it away. Họ cần thì mình phải cho. They need it a lot more than we do, therefore we must give it away. Does it make sense? Yes. That's the mindset of cultivation. Sure. Okay. So the point here again is you plant any good seeds, you have the help of Aristo Bodhisattva. Nhắc lại quý vị, nếu quý vị trồng một cái thiền căn nào đó thì sẽ được Địa Tạng Bồ Tát là theo nghe lời của Phật dạy là phải giúp đỡ chúng ta để chúng ta đắc đạo. So the Buddha says, I don't care whoever the person is. You only plant one good seed once, even no matter how small. You have to help this person become a Buddha. That's the Buddha's directive to Aristo Bodhisattva. Think about that. Cái vị nghĩ tưởng tượng cho qua Địa Tạng Bồ Tát giúp đỡ tất cả chúng sanh để thành công. Okay? Now, if those who have heard of the Dharma, những người nghe Phật pháp, or recited the Buddha's name and planted down the seeds of reciting Buddha's name, hoặc là trồng cái chủng tử niệm Phật. Therefore, they will belong to the first two causes, condition, understanding causes. Okay. Họ thuộc về cái duyên nhân và liễu nhân.
and therefore will assist in making, in maturing and manifesting the proper cause. Vì hai cái duyên nhân và liệu nhân thành sẽ giúp cho cái chánh nhân nó hiển hiện ra. And therefore, they will bring forth the body mind, phát bồ đề tâm. And because of that, all the Buddhas are mindful and protective of them. Vì vậy, tất cả Phật đều hộ niệm cho những người đó, và họ sẽ đắc được A Nậu Đa La Tam Nhiệt Tam Đẳng Bồ Đề, and they will attain non-aggression towards the Buddha fruition. So if you have any of these causes, it's good enough for you to accomplish Buddhahood. And có bất cứ một cái nhân nào trong ba loại này để có thể thành Phật được. Questions or comments? Okay, 531, moving along. Năm 31. The Buddhas are mindful, Buddhas and Bodhisattvas are mindful of living beings. Phật Bồ Tát là hộ niệm cho tất cả chúng sanh. It's because we encounter the Buddha's mindfulness and làm chúng ta đắc được cái ý niệm của Phật, ý niệm chúng ta, tư niệm chúng ta. And therefore, you then we're able to be replete with the three wisdoms. Thì như vậy sẽ đắc được đầy đủ hết ba cái lời huệ. Since you hearing refers to the hearing wisdom, the literary wisdom, văn có nghĩa là văn huệ. From hearing from hearing the Dharma, and you bring forth the deep faith, vì nghe và phát lòng thâm tin sâu đậm, and you and therefore when you recite the Buddha's name, you recite with strength and vigor. Và nhờ như vậy niệm Phật, cái pháp môn niệm Phật đó, nó càng ngày nó càng vững chắc. And that is actually the contemplative wisdom. Cái đó thực ra là cái tư huệ. And when you have your contemplative wisdom, khi quý vị nghe được đắc được cái tư huệ, and you will give rise to abhorring the defiled and admiring the pure. Khi quý vị đắc được tư huệ, lúc đó những quý vị chán nản cái ô uế, và quý vị thích cái thanh tịnh. Think about that. Wisdom. When you have wisdom, that's when you detest the defiled and you admire the pure. That's a manifestation of your contemplative wisdom. Khi vị tu pháp môn tịnh độ này tới một trình độ quý vị cũng chán cái ô uế, và quý vị thích cái tịnh, thì đó là có cái tư huệ. Anyone has experienced that? You experienced that? Oh, very good. Okay, not quite, but you getting there. And then you make a vow to seek rebirth, và quý vị phát nguyện cầu vãng sanh. And therefore, if you maintain the Buddha's name, that is the cultivation wisdom. Nên quý vị trì được cái hồng danh Phật, tức là đó là cái tu huệ. You maintain the Buddha's name, trì cái hồng danh của Phật. And the mind, when you maintain the Buddha's name, then your thoughts are purified
one thought after another. Quý vị mà trì hồng danh của Phật thì quý vị mỗi lần niệm hồng danh của Phật là một cái tư tưởng thanh tịnh, nó tiếp tục theo nhau. Okay. Therefore, you will obtain the one mind unconfused. Quý vị đắc được cái nhất tâm bất loạn. And that is the three Pure Land's requisites of faith, vow and practice. Mà cái này là nó tóm lại là 3 cái tư lương của cái tịnh độ tông là tín, nguyện và hành. Okay. So, and if you hear the Buddha's name, những người nghe hồng danh Phật, and that means that you also hear of the names of all the Buddhas of the 6 directions, 10,000 virtues. Nghe cái tên Phật thì cũng khác thì nghe cái tên hồng danh của lục phương của chư Phật mà có vạn đức. And you hear about this name of the sutra and maintains the sutra, và nghe được cái tên của kinh này và trì cái kinh này, thọ trì kinh này. And therefore you hear the Buddha's name and will obtain response. Và quý vị nghe được hồng danh Phật và được cái cảm ứng. Those who are able to hear of the name of the Buddha and the sutra are those living beings who have the great good roots. Nó tóm lại những người chúng sanh nghe được cái danh của Phật, cũng nghe được cái tên của kinh này là những người có đại thiện căn. Okay? Even if you are dozing off, you still have great good roots. Còn giờ quý vị ngủ gà ngủ gật nữa vẫn có thiện căn như được. Okay. Okay. 532. Okay. So all of you should believe my words. Đức Phật nói là quý vị nên tin cái lời nói của Phật. Okay. Me, meaning that you should believe and accept my words. Tôi có nghĩa là quý vị nên tin cái lời của tôi và chấp nhận cái lời của tôi. Me here refers to Shakyamuni Buddha. Cái tôi này, cái chữ tôi này là chỉ cái lời của Phật từ nói là tôi là Thích Ca Mâu Ni Phật. Okay, so I'm talking about the Pure Land Dharma Door. Okay, and in particular, tôi đang bàn về cái pháp môn tịnh độ. And in particular, I'm advising you to seek rebirth to the Pure Land. Nhất là tôi khuyên quý vị cầu vãng sanh về cõi tịnh độ. Okay. By maintaining the Buddha's name, một cách trì hồng danh của Phật. And therefore, I hope that you believe my words. And Phật nói là quý vị, tôi có hy vọng quý vị tin cái lời của tôi. You see how humble and kind the Buddha is. Phật rất là từ bi. Okay? He says, you should believe me. Don't have any doubts. Quý vị nên tin lời tôi nói đi. Đừng có nghi ngờ cái gì cả hết. Okay? You should receive, meaning that you receive and maintain the name without forgetting. Thọ, có nghĩa là quý vị nên thọ cái hồng danh của Phật. Có nghĩa là quý vị nên tin, nên giữ lại, trì trong cái tâm đó. Thọ trì trong cái tâm, đừng có quên. He said, not only you, but all living beings should also believe me. Không phải riêng quý vị không, tất cả chúng sanh cũng nên tin lời tôi đi. Okay, và tin và thọ trì. It's not only my words, also the words of the Buddha they should believe. Những cái lời quý vị nên tin được cả phần lời riêng của tôi, và lời của tất cả chư Phật luôn nữa. Okay.
As for the people who do not believe, những người không tin, then the Infinite Life Sutra says, thì kinh vô lượng thọ nói ra, those who do not believe in the Buddha's words, những cái người mà không tin lời Phật nói, they will find themselves in the midst of the evil path. Những người không tin lời Phật nói là họ sẽ lọt vào cái ác đạo. Okay? They will suffer endless calamities and disasters. Họ sẽ gặp vô tận các cái loại tai nạn. So those people are stupid and confused who do not believe, who do not attain liberation. Những người mà vô minh, mà không tin thì sẽ không đắc được giải thoát. What about good Christians? How about good Christians? Những cái người mà tin Công giáo thì sao? Do good Christians believe in the Buddha's words? No. Những người mà tôn giáo tốt rồi, con chiên đạo Công giáo, họ có tin lời Phật không? They don't, right? No, they don't. Then they don't have a chance. They don't have a chance. They họ không tốt. And this is why it's important for us to keep on disseminating these teachings and make them available more widely available to more people. Bởi chúng ta phải cần hoàng dương cái Phật pháp để có những người biết, tin cái lời Phật, so that they can believe in Buddha's words. Okay. You believe in Buddha's words, then good things happen to you and you will attain liberation. Quý vị tin lời Phật thì quý vị sẽ gặp chuyện tốt và sẽ đắc được giải thoát. Okay? Questions, comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? 533. Shariputra. If there are people who have already made the vow, who now make the vow, who will make the vow, I wish to be born in Amitabha's country. These people, whether born in the past, now being born there, or to be born there in the future, will irreversibly attain to Anuttara Samyak Sambodhi. Therefore, Shariputra, all good men and good women who believe should make the vow, I will be born in that country. 534. 舍利弗，若有人已发愿、今发愿、当发愿，欲胜阿弥陀佛我者，修救人等，皆得不对转于阿耨多罗三藐三菩提。于彼我度，若已生，若尽生，若当生，是故舍利弗，诸善男子、善女人，若有信者，应当发愿，胜彼我度. Này xá lợi Phật, những con người đã phát nguyện, đang phát nguyện, sẽ phát nguyện muốn sanh về nước của Phật A Di Đà, thì những người đó đều được không thối chuyển nơi đạo vô thượng chánh đạo chánh giác. Ở nước Phật kia, những người này hoặc đã sanh, hoặc đang sanh về, hoặc sẽ sanh. Cho nên này xá lợi Phật, các thiện nam tử, thiện nữ nhân, nếu ai có lòng tin hãy nên phát nguyện sanh về khỏi nước kia. I'm on slide 536. Okay. In the prior section, the Buddha urged his living beings to have faith in the Pure Land Dharma. Phần trước, Đức Phật khuyên chúng sanh nên phát lòng tin vào cái pháp môn tịnh độ. In this section,
he urges us to make the vows for rebirth to the Pure Land. Cái phần này là cái phần mà Đức Phật khuyên chúng ta nên lập nguyện. Okay. So again, we go through the order of faith vows. Mình đi theo cái thứ tự của cái tín và nguyện. So if you have already made a vow, then you will already be reborn. Có nhiều kẻ đã từng nguyện rồi và từng sanh rồi. Or there's some who are making the vow and therefore this lifetime they will be reborn. Có những kẻ đang phát nguyện cái đời này và đời này sẽ được đắc vãng sanh. And there are some that we need to propagate the Dharma so that in the future they make the vow and they through themselves will obtain rebirth. Và những người con cháu chúng ta trong tương lai họ sẽ phát nguyện và trong tương lai sẽ được vãng sanh. So the future belongs to our children, to the people who have not been exposed yet. Okay, and therefore he says that if you really have faith, then you should definitely make the vow. Nói rằng nếu quý vị có lòng tin, nhất định phải phát nguyện. If you really don't have any faith, then you cannot possibly bring forth the vow. Nếu quý vị không có lòng tin thì không thể nào phát nguyện được. And if you don't make a vow, then you cannot possibly obtain rebirth. Nếu quý vị không phát nguyện thì không thể nào sinh được, vãng sinh được. That's why the text says, if you really have faith, you must make the vow. Anh mới kinh mới nói nếu thực sự có lòng tin thì nên phát cái nguyện đi. What is meant by wish or have desire to be born? Wish here refers to the desire or the hope to be reborn there. Cái nguyện này là đang bàn về cái tâm cái hy vọng được muốn đắc được và được sinh về cõi trên. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Alright. 537, 537. It's really up to us. Tất cả đều do chúng ta hết. If you make the vow, it is self-power. Quý vị làm cái nguyện, và quý vị thực ra là tự lực. And because you of your vow, you can then connect with Amitabha's vow to pull us there, and that is other power. Vì có cái nguyện đó, vì cái tự nguyện lập nguyện đó, thành quý vị có thể dựa vào cái nguyện lực của Phật A Di Đà mà có thể tiếp dẫn chúng ta đến cái cõi của Ngài. And therefore the Pure Land Dharma is complete with both kinds of power, self-power and others' power. Thành ra cái pháp môn tịnh độ, pháp môn đầy đủ với hai cái lợi lực, tự lực và tha lực. Okay? Meaning, for example, I have 3 children who just joined our lecture here. They don't have any faith yet. Okay, từ ngày hôm nay có 3 anh bé mới vào nghe cái lời giảng kinh này. Thì mặc dù họ chưa có lòng tin rồi. Okay, but then therefore they're not prepared to make the vow for rebirth. It's too premature for them. Còn sớm mà họ chưa mấy em chưa có được cái lòng tin để mà phát. Okay, however, eventually. We hope that in the future they hear more of this Dharma and plant more seeds for them to even to wish to be reborn. Hy vọng trong tương lai họ có thể mấy em có thể có được cái phước để mà nghe lại cái pháp này và phát cái tin, phát cái tâm là muốn đắc được vãng sanh. Okay. Therefore, it's important for us to continue to keep on making vows, because the more vows we make, the more seeds we plant, and the more chances of rebirth we get. And quý vị
Cái gì mà nên cứ phát nguyện đi, đừng có sợ cứ phát nguyện hoài. Cứ chúng ta mỗi lần tu thì cứ phát nguyện và phát nguyện hoài. Every time we cultivate the Pure Land Dharma door, we usually make a vow for rebirth, because we keep on making more vows so that we can plant more seeds. Mỗi lần phát nguyện như vậy mình trồng cái dụng tử để mà đắc được vào sanh. Okay, 538, 538. Okay, in this sutra here, there is a repetition. The first time that the Buddha urged to make us vow, so in a section that describes the allurements of proper and independent retribution. Trong kinh này, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nhắc tới là chúng ta khuyên chúng ta nên lập nguyện. Lần đầu tiên thế là khuyên chúng ta lập nguyện là khi mà đang về cái phần đang giảng về cái chánh báo, về cái y báo, là chánh và y báo của cái cõi Tây phương Cực Lạc. There, living beings are reborn to the Pure Land, all obtain non-retreating, therefore they should make a vow for rebirth. Những chúng sanh mà được vãng sanh về cái cõi Tây phương Cực Lạc đều đắc được bất thối, thì vì vậy họ nên làm lập nguyện. The second time that he urged us, Shakyamuni Buddha urged us to make vow for rebirth, is that when hearing that to recite the Buddha's name and obtain the recitation samadhi, at the end of one life, the mind will become unconfused and will obtain rebirth. Còn thứ nhì là lần thứ nhì là lúc mà nói rằng là nghe rằng là có niệm Phật và đắc được cái niệm Phật tam muội, thì cuối cuộc đời khi mà chết thì cái tâm sẽ bất loạn và sẽ đắc được bản sanh. Think about that. We can goof off. You only have to do is the children have to obtain a Buddha recitation samadhi, and then they can goof off the rest of life. And by the time they die, they will be confused and will attain rebirth. Quý vị thấy sướng, các em thấy sướng như sợ không? Nhờ cái lo niệm Phật, đắc được niệm Phật tam muội. Khi mà sau khi đi chơi bời của cuộc đời xong, vui chơi của cuộc đời xong, khi mà chết, chắc chắn sẽ được vãng sanh. And now this is the third section. This section is the third time that we urge to make a vow. Lần thứ ba, phần thứ ba mà Phật khuyên chúng ta nên lập nguyện vãng sanh. Okay, 539. Okay, I'm on 540. 540. There's a question. If living beings of the 10 directions make vows and reborn to Western Bliss Pure Land, isn't that kind of crowded? Có câu hỏi đó là nếu tất cả chúng sanh của 10 phương đều cầu vãng sanh về Tây phương Cực Lạc, có phải nó hơi chật một tí không? Where are you going to fit all that? Okay. The answer is Vimala Kirti's room is only one chant, meaning 3 meters, and it accommodate 30,000 lying seats. How can Amitabha's vow be limited? Thì câu hỏi là trả lời là cái ngày phòng này duy bất cực chỉ có một trường thôi, tức là khoảng chừng 3 mét, 1/3 thôi đó, mà có thể chứa được tất cả 32.000 cái tòa sư tử để các Phật Bồ Tát ngồi đó. Thì làm sao mà cái lời nguyện của Phật A Di Đà có thể bị hạn chế được. The Western Bliss Pure Land is like a vast ocean. You can receive all streams and rivers. Cái Tây phương Cực Lạc giống như là cái đại dương vậy, là có thể nhận hết tất cả những cái dòng sông và những cái dòng nước. Yes. Well, if they don't mutually obstruct, that would work. But otherwise, it'd have to be so gigantic to accept everything in the universe just about. How huge this could be? That would be a world the size of what? Our galaxy. Well, the question is that it seems like there are a lot of people, so there must be a limitation. Okay. Cái câu hỏi này ý nghĩa là phải có cái hạn chế.
And this is the question here originates from the mind is limited. Cái tâm của người hỏi là cái tâm có hạn chế. Do you agree with that? This person who asked the question, his mind is limited. No, my mind is limited too, because I don't understand it either. Perhaps beings there are the size of atoms. Tôi chọc tôi sọ ông này nói là cái người mà hỏi câu này là cái tâm của người này rất hạn chế. Ông cục tôi là ngài nói là tâm tôi cũng hạn chế như vậy nên tôi hiểu cũng được. Okay, so you both have it limited. That's why you have a hard time understanding why there must be overcrowding. Bởi vì cái bị hạn chế là mới thấy là nó chặt. Okay, it's not about overcrowding. It's not about limitation. It's about limitless. The mind of the Buddha is limitless. Cái tâm của Phật là vô tận. Therefore, his Buddha land is also limitless. You can contain as many living beings as they're willing to go there. Cái tâm của Phật là vô tận, thành ra vô bao nhiêu cái chúng sanh muốn đến đó Phật đều có thể nhận được. Can you conceive of that? The fact that no, neither can anybody else. You can't conceive of it. How can you conceive of it? You cannot conceive it because your mind is limited. You cannot conceive. How can you use the limited to conceive of the unlimited? Cái tâm quý vị hạn chế, sao quý vị nghĩ ra được cái vô hạn chế của Phật được? Well, I can conceive of space, and space is unlimited. But this is a land. So it's harder for a land to be unlimited than space to be unlimited. Space is also limited. What do you mean space is unlimited? What do you mean it's unlimited? Your mind is limited. How can you conceive of space as unlimited? It just goes. I don't believe that. No, you get in something in space can just go and go. It never stops. You go at the speed of light in space. Then your mind can conceive of the unlimited already. Okay. That's space, not. I can't conceive of a land that's unlimited. Say that the land is as big as space itself. Why not? Man goes on forever. Why do you have to be stuck on space? See, your mind is limited Okay. by space and land. Okay. Okay. Anyway, this is not meant for you to understand. Right. So I can't. Cái này không phải chuyện để quý vị hiểu, quý vị tin. It's about faith. You get there by faith, not by understanding. Right. If you try to understand, you will not get there. Quý vị muốn hiểu, quý vị tới đâu không được. Quý vị tin, quý vị tới mới được. You have to take the leap of faith. Quý vị phải tới đó với cái lòng tin của mình. You have to believe that this land is unlimited. Quý vị tin, có thể tin rằng cái cây của cây phương cực lạc nó vô tận. It can accommodate as many people as possible. Cái cây phương cực lạc này bao nhiêu người tới cũng được. Okay.西方世界，极乐世界是没有限量的。所有的众生，如果他们发愿往生到那边，都可以往生，没有限量。Okay, all right, 541, 541. It's important to revisit the three requisites of the Pure Land Dhammador. Mình quay lại ba cái tư lương của cái pháp môn tịnh độ. The faith is a starting point which leads you to make the vows. Thứ nhất phải tin mới là phát nguyện được. Okay. Conversely speaking, without vows you cannot be reborn to the Pure Land. Nếu như nó ngược lại, nếu không có được cái nguyện, không phát nguyện thì không thể nào vãng sanh được. And therefore faith and vows work hand in hand. Bởi vậy tín với nguyện nó phải đi đôi với nhau. Okay. Furthermore,
vow is a ticket for faith. Hơn nữa, cái nguyện là cái vé máy bay của cái lòng tin. In other words, to have faith and make vows is like to have a ticket in your hand. Nó khác, nếu có lòng tin và lập nguyện thì giống như mua được vé máy bay, cầm trong vé máy bay trong tay. Okay. Furthermore, the vow is a practice is door pivot. Hơn nữa, cái nguyện là cái then của cái hành, cái cửa hành. That enables the door or the practice to stand securely. Cái nguyện là giống như cái then chốt của cái cửa của cái tu, của cái hành. Thì cần có cái then chốt cái hành, cái tu hành nó mới đứng vững một chỗ được. Therefore, to make vow contain both faith and practice. Bởi vậy có nguyện vừa lập nguyện tức là có vừa cái tín và cái hành luôn. All three are one, and each one is not separate from all three. Nói cách khác, tín hành nguyện chỉ là một thôi, không có sự phân biệt gì hết. Okay, this is Chinese reasoning. Đây là cách suy nghĩ của người Hoa, and that causes a little bit of grief. People, Westerners like Thomas, they say, I don't know what you Chinaman, the Chinese people's reasoning is too weird for me. Đọc cái phần này mấy người Tây phương ta hơi khó chịu. This is the patriarch's reasoning. Cái này là cách đời xưa đó người ta suy nghĩ như vậy. Okay. This is supposed to be scientific reasoning back then, like thousands of years ago. This is scientific reasoning in my view. Cái này xưa cách suy nghĩ nên rất là văn minh. Okay. The highest tech is they refer to the structure of the doors. Cái kỹ thuật hồi đó là họ dùng cái kỹ thuật của cái cửa. Okay. Alright. 542. 542. Vows involve the two aspects of admiration and abhorrence. Cái nguyện có hai cái phương diện là khâm, tức là khâm phục cái lạc của cái Tây phương cực lạc, và yếm là ghét, chán ghét cái khổ sở của cái cõi tam bà. And these two dharma doors of admiration and abhorrence are replete with the four great vows. Hai cái pháp khâm và yếm này đầy đủ với bốn cái đại nguyện. Abhorrence or detesting. You detest a sour world full of suffering. Quý vị chán chường cái cõi tam bà này nó đầy cái khổ. And this is based on the truth of suffering. Đây là dựa vào cái khổ đế. And therefore, you bring forth a vow to rescue measureless living beings. Bởi vậy, vì thấy cái khổ, chúng ta khổ, chúng ta phát cái nguyện muốn cứu vô lượng tất cả chúng sanh. In this sour world, the afflictions have a way of easily piling up, and therefore, based on the truth of accumulation, we make a vow to sever the endless affliction. Hơn nữa, cái cõi ta bà này á, những cái phiền não nó cứ tấp nập, nó cứ chồng chất lên nhau. Vì vậy, theo về cái tập đế thì mình làm cái nguyện là mình đoạn cái phiền não vô tận. Okay. As far as admiring admiration of the Western Bliss Pure Land, còn về cái phần mà khâm phục cái cõi Tây phương cực lạc, and wishing to be reborn there, và cầu vãng sanh về đó. And this is when the conditions waiting, the aiding conditions ripen, khi mà cái phù duyên nó thành thục, you'll be able to hear the Dharma to attain the way, thì sẽ nghe được cái pháp để mà đắc đạo. And therefore you make the vows based on the way truth to study countless dharmas. Vì vậy mới lập cái nguyện để mà dựa vào cái
cái đạo đế để mà học vô lượng pháp môn. And you admire that the Western blissful as living beings always attain a free non-retreating and certified to unsurpassed body. And this is based on the truth of extinction, and you make a vow to attain the way. Và quý vị thán phục rằng, khâm phục rằng trong cái tất cả chúng sanh của Tây phương Cực Lạc tất cả đắc được cái tam bất thối và chứng đắc được cái vô thường Bồ đề trong cái dựa trong cái sự thật của cái diệt đạo, diệt đế. Bởi vậy mới lập nguyện để mà thành đạo. Okay. Any question? I think I'm losing most of you. 老师走得这么快的， Huh? 走得这么快的。 They complain why am I going so fast? Nói sao thầy hấp tấp gì dữ vậy? Okay. Any question? I can help you help. Okay. 543. Cuối cùng tấm cuối cùng thôi, còn tấm cuối cùng ngày hôm nay. This is probably the last because people play I go too fast, so this is my last slide. Than phiền tôi đi hơi lẹ, ngày này cái tấm cuối cùng ngày hôm nay. Okay. Anuttara Samyak Sambodhi. Vô thừa, chánh đẳng, chánh giác. And this is a Sanskrit for unsurpassed, proper, equal, proper enlightenment. Cái này là vô thường, chánh đẳng, chánh giác, là một trong 5 cái chữ mà không có dịch. These are belongs to one of the 5 that are not translated. Okay, you can explain it from the reverse direction. Có thể giảng bằng từ trái qua phải. Sambodhi là chánh giác, refers to the proper enlightenment. Chánh giác có nghĩa là về cái sự giác ngộ mà nó vượt qua lục đạo và nó không còn nó vượt qua khỏi được cái tà giác. So you for the proper enlightenment refers to enlightenment that will surpass the 6 destinies. I mean, go to transcend the 6 destinies, will not give rise to deviant enlightenment. Nói cách khác, in other words, the proper enlightenment of Sambodhi here refers to the enlightenment of the 2 vehicles. Nói cách khác, cái chánh giác này là chỉ về cái sự giác ngộ của bên nhị thừa, nghĩa là những người A La Hán và những người Bích Chi Phật họ đắc được chánh giác. In other words, the Arhats and the Pratyeka Buddhas all will obtain the proper enlightenment. Okay, that's their level of accomplishment. Samya, proper and equal. Okay. They will surpass the 2 vehicles. Cái này là nó qua trình độ cao hơn, chánh đẳng là trình độ cao hơn của chánh giác, là hơn cái của nhi thừa. And the 2 vehicles are not considered to be equal because they seek self-benefit and not benefit others. And they go towards the biased truth. They do not want to wade into the mundane to benefit living beings. And therefore, in there, the true and the mundane are not equal. Cái này quan trọng, rất là quan trọng. Là cái chánh đẳng là không thể gọi là hơn chánh giác, tại vì bên chánh giác nó không bình đẳng. Tại sao? Tại bên chánh giác, bên nhị thừa họ thiên về cái tư lợi và không muốn lợi người khác. Họ chỉ muốn cứu họ thôi, tự cứu họ thôi. Nên họ thiên về cái thiên chân, và không dám đi lội vào buồn để cứu chúng sanh. Và bởi vậy cái chân với cái tục nó không bằng nhau. Does it make sense to you? I don't think so. Okay. Samyak means that you're self-serving.
Therefore, you put yourself more weight, like children. They only think of themselves. They don't think of others. Okay. Nhị thừa chánh giác, họ thiên về tư lợi, họ lo cái thân của họ thôi, họ không lo cho chúng sanh. Thành bởi vậy có sự thiên vị. So they are prejudiced towards the self-benefit. And the self-benefit here refers to the fact they see the emptiness. Therefore, they say everything is empty. Nothing matters. That's why the mundane doesn't matter. Mundane meaning the reality of things. The false is not. Is irrelevant to them. Họ cái chánh giác, các vị A-la-hán, các vị Phật, họ thấy được cái không. Họ nói cái không là cách thật sự. Thành ra cái giả mình thấy cái gì chúng sanh chúng ta là giả. Ta nghĩ cái giả này không quan trọng. Cái không thiệt sự quan trọng. So these people, they see their own emptiness, and therefore they say the rest of us are false. They don't have to pay attention to us. Because the rest of us is called the mundane, the false. Okay? The true is the emptiness. And therefore, they are prejudiced towards the true, which is emptiness, and they reject the false. Us, they reject us. Nói cách khác, là mấy ngài A-la-hán, ngài Bích Chi Phật, họ có trí huệ, ngài thấy được cái chân, cái không đó, là cái chân. Thành ra ngài mới nói là chúng sanh là giả. Thành ngài mới từ bỏ cái giả mà chụp vào cái chân, thiên cái chân. Bởi vậy mới gọi là chân với giả nó không bằng nhau. That's why it is said the true and mundane are not equal. Whereas the samyak is the level of bodhisattva. Ngược lại thì Bồ Tát á, là các ngài thấy được cái không và ngài thấy được cái giả. Ngài coi cái không cái giả đều bằng nhau. The bodhisattva, they look at the true and they look at the false as equal. They don't discriminate between the true and the false. Nói cách khác, ngài Bồ Tát không phân biệt giữa cái không và cái giả, không phân biệt giữa ta với chúng sanh. They don't discriminate between themselves and living beings. That's why they're unprejudiced. That's why they're equal. Bởi vậy các ngài mới gọi là đẳng, chánh đẳng, chân đẳng. Okay, proper and equal, because there's no discrimination. Không có cái thiên vị. They don't discriminate friends versus foes. Không phân biệt giữa bạn với thù. They don't discriminate between women and men. Không phân biệt giữa đàn bà đàn ông. They don't discriminate between nephew versus nieces. Không phân biệt giữa cháu trai hoặc là cháu gái. Okay, and that's why they call proper and equal. Bây giờ gọi là chánh đẳng, hoàn toàn không phân biệt. No discrimination whatsoever. In that kind of wisdom. Cái trí huệ này, trí huệ không phân biệt. Okay? Anuttara, unsurpassed, vô thượng. And that is that the wisdom of the Buddha. Cái này là cái trí huệ của chư Phật, là khi mà cái trí huệ mà bình đẳng nó vẹn toàn rồi thành cái trí huệ của Phật. You have to perfect that non-discrimination mind. When you perfect that non-discrimination in your mind, then that is the mind of the Buddha. Cái tâm Phật nó hoàn toàn không có một tí phân biệt. Chỉ có Phật như vậy thôi. Bồ Tát vẫn còn một tí vô minh ở trong. The Bodhisattvas still have a little ignorance. Therefore, it's not unsurpassed. Bởi vậy, vì cái vô minh đó thành ra không gọi là vô thượng. And you know, once you reach samyak wisdom, một khi cái vị đắc được cái chánh đạo, trí huệ chánh đạo rồi,
rất khó mà đắc được cái vô thượng. It's very difficult to reach the unsurpassed. Very difficult, yes. What is deviant enlightenment? Deviant enlightenment is a misnomer. That you catch it. Deviant enlightenment is just a term to use against proper enlightenment. Okay, just to oppose it, opposite. But it actually is oxymoron, because once it's deviant, it cannot be enlightenment. Okay, does it make sense? Okay. But it's only used for as the opposite to proper enlightenment. That's all. In fact, there is this proper enlightenment here is really not enlightenment yet. What is it? It is a form of wisdom, but it's not really truly enlightened. Okay. Don't worry about the terminology so much, because it's sometimes confusing. It's meant for you to be exposed to various levels of wisdom. They're inconceivable, and it helps you, gives you a picture of the landscape. Okay. For you to get used to the terminology and the concepts, it's more important at that level. Don't try to understand too much. It's more important to be aware of something called Paris, something called New York. And you say, if you want the culture, then you go to New York. You want the French food, you go to Paris, that kind of thing. It's more important to know what it's for than worrying about where it's at, or what it looks like, how it looks like. It's not that important. Cái quan trọng là không cần biết quá nhiều cái chi tiết. Thầy chỉ muốn quý vị biết những cái quan khái niệm là thôi. Thầy biết có những khái niệm quan trọng như vậy thì biết thôi. Chứ còn không cần phải biết rõ. Tại khi từ từ sẽ tới gần sẽ thấy rõ hơn. You naturally will get the details as you inch closer to it. Okay. Alright, that's all I have for you today. Ngày hôm nay như vậy là hết rồi.老师，我想问一个问题，就是那个广清老和尚啊，修老和尚怎么样？我看到有一本书，他跟那个仙公上人两个人在谈话，谈得很不错。那么仙公上人呢就讲广清老和尚呢是大阿罗汉，那么广清老和尚就称赞我们的仙公上人是个菩萨。他们两个人谈得很好，那一本书我觉得很不错。广清哪一本？他的名字是广清老和尚。对。因为他不懂事的。就好像那个六祖，六祖也不是这个，他是用苦行修来的几十年，他坐在那个山洞里边的，他从山崖那边跌下来，那个骨头断成几段了，他自己在那边苦行修到好自己好了，那么他没有东西吃，他吃水果，对，所以我觉得这位老和尚他的言行，他的那应该是正法的哈。对。所以我在看他的书，那么就请教老师看看，就是这位老和尚他的法是不是很正？他的法是很正。对，他跟我们仙公上人谈得很好，在那个台湾相碰的时候，相遇的时候，两个人见面谈得很不错。对。She says that she's heard of the Guangxin monk, a Taiwanese monk who is very famous. He's a fruit monk, meaning that he practiced in the mountain and he didn't have people to support him, so he would eat only fruits to sustain himself. Okay. And again, that's the proper dharma. You don't plant, you don't do anything. You collect wild fruits and flowers to eat. And that's what he did. And he reached a fourth stage arhatship. And as she says later, she had a talk with Master Shen Hua.
and he called Mashishimwa Bodhisattva. Okay. And so the question she asked me is Wang Xin, this Arhat monk, is Dharma proper? I said yes, his Dharma is proper. Okay. You can tell by the way he cultivates. Okay. Có thể biết là cái pháp là chánh pháp, là quý vị nhìn thấy cái pháp người ta tu đó, người ta đắc đạo. You look at how they accomplish the Dharma. 要看他怎么样正道。他的方法就是苦恨。Cái pháp ngài tu, ngài còn không tu là cái pháp khổ hạnh. His dharma is a dharma of self-practice. It's the dharma of self-enunciation. Cái pháp mà tự mà xả cái ngã. Okay. He doesn't do anything to take care of himself. Không làm cái gì để cho tự lo cái thân. Vậy mới đắc đạo. That's how he accomplished the dharma. He accomplished the way by doing nothing to take care of himself. Think about it. Yes. Mô Phật thầy, nếu mà người ta mà tu thì được cái thầy cũng là một cái phương pháp tu có hạnh. Tuyệt thực hả? The question, a very good question. She asked, chuyển sự, tuyệt thực là chuyển sự. Chuyển sự. 是不是一个苦恨？我说不是的。觉得不是，绝食的时候身體就沒有補養的時候就沒有力氣了。太 too extreme. Cái tuyệt thực là cái pháp nó cực đoan. Okay. Không phải là pháp khổ hạnh. Pháp một ngày một bữa là khổ hạnh. Chỉ eat one meal a day là sự khổ hạnh.绝食不是khổ hạnh. You eat one meal a day, that is an ascetic practice. You stop eating, then it's not ascetic practice, an extreme practice. Okay? 老师他去那个山洞里面呢，那么那个山洞本来是一只老虎住的，对。他住进去的时候，老虎他要进他的洞口的时候，他不是由那头先进去，他由他的屁股先进去的。那么他退进去的时候，那么广清老和尚他就说，我去你的洞住一住好吗？我在这里边修行好吗？如果你要吃我的时候，我也没办法。那么后来那个老虎啊，他就退出去了。明天一早的时候，他带着他的孩子一大群来。所以这位老和尚他有德行的，很有德行。那么他没东西吃的时候，他去吃那个水果野果啊，就是猴子吃剩下一边一半的。那么猴子看到他这样子的时候啊，就用那个力摇那个树，摇，那个果就跌下来。那么他就拾起来又放起来，就有的吃了好几天，一天几个而已。在那个山洞里面苦修的。对。She says it's a very interesting story. He went to a cave, and there is some tigers there, and he came in with a tiger, and it goes like that. He said, "Can I stay here and cultivate?" And so if you choose to eat me, I have no way of defending myself. But if possible, please allow me to stay here and cultivate. So the following day, the tiger brings all his cups and left. And then he had nothing to eat. He got hungry, so he would pick up the fruits that half eaten by the monkeys. The monkeys would eat and then throw it away. Okay, so he would pick up that and eat. That's what he does. He picks up the things on the ground and eat it. You see that, children? This is a monk. The monkeys in the mountains, they would pick up the fruits and eat. And they're done eating, they throw the fruit down. The monk
would then pick up the fruit on the ground to eat himself. That is this monk's practice. And then the monkeys realize that this monk are eating their leftovers. So what they do, they would stand there and shake the trees so that the fruit would fall down. So the monk then collect, because he wouldn't even climb up the trees. You see, that's amazing. You know, 你知道吗？那他不会什么上树，具体上树不会的。That's why he himself refuses to climb a tree, because there's a precept against climbing trees. Thế thì biết không? Có một cái luật người xuất gia không được leo qua cái cây quá cái đầu. We Reformed people cannot climb anything over our head. 我们的出家人不可以上树，比我们的头高。You can't walk upstairs? No, you cannot climb a tree. Can you walk upstairs? Yes, you can walk upstairs, but you cannot climb a tree high in your head. You're breaking precepts. So this guy here, he would not climb a tree to pick fruit. So what did the monkeys do? She says they shook the tree so that the fruit will fall down, and he will come and collect the fruits and go eat, and we eat one at a time. And that's his monk's practice. He practiced like that for years and became an arhat. And that's the ascetic practice. 这个佛法。他是专门修禅的。Meditate, specialized meditation. Okay. So the Buddha Dharma. So my answer to her question is that the Buddha Dharma is proper because they're practicing the Buddha's Dharma, proper Dharma. Cái chánh pháp là tại vì ngài tu cái pháp của Phật truyền. If you deviate from the Buddha's Dharma, that's when you have problems. Những cái gì mà đi quá, because the Buddha Dharma is the middle way. The pháp Phật truyền chúng ta là trung đạo. You don't want to deviate too far from it. Không muốn đi rời xuống xa quá. Okay. 听得懂吗？佛所传下来的是中道。所以你不要站太远，站不太远。中道就是中道，不要太远。So this monk here, he eats. He doesn't starve himself to death. He eats one meal a day. Phật dạy một ngày một bữa, ăn ngày một bữa. Okay, we stop here today. With transference, page 38, 138.